Mời quý vị và các bạn thưởng thức làn điệu chèo Chức Cầm Hồi Văn, Tình Yêu Biên Cương Hải Đảo, thơ Thảo Nguyên, chuyển thể chèo Đức Ngô, trình bày nghệ sĩ Mạnh Hùng. Biên cương hải đảo xa xôi, hậu phương em gửi đôi lời thiết tha. Tình em mộc mạc can hòa, tỏa làn hơi ấm vượt qua nghìn trùng. Miền biên giới xa vời, anh canh giữ Việt đi Việt đôi lời. Hậu phương em xin đi gửi nghi tâm chân tình thiết tha ngọt ngào tới anh, tỏa ân tình quân dân qua dòng tố ngàn đi chung với trái tim hồng yêu thương ơi. Biên cương anh đứng nghi mũi nghi chịu phào, dãi dãi nghi dầu đầu khe núi đá nghi thâu đêm nghi thường. Giữ cho yên bình đất nghi nước nghi bản nghi làng thôn xóm yên vui, đất nghi trời Việt Nam sáng tươi. Lạnh giá nghi heo nghi mây, trường muối nghi răng nghi đầy, xót xa trong lòng bao mến thương ơi. Chiến khu tuyết phủ mờ sương, thương anh đứng gác đêm trường giá băng. Trời mây mù mịt mưa răng, dông nguồn báo biển lòng càng ái thê. Em mang hơi ấm đi quê nhà, với lời nghĩ yêu thương nhắn đi gửi đi tới biển đi thuê. Chỉ mong anh vượt đi qua gian khó, vững vàng tay súng yên đi ngang, đánh tan quân thù dòm ngó quê hương. Hãy nhớ đi hậu nghi phương, sát cánh đi nơi biên thùy, tuy xa nhưng lòng luôn bên anh ơi. Tình thơ gửi nghi trọn đi nỗi nghi niềm, mỗi tình thủy chung son nghi sắc nghi không nghi mờ. Em vẫn mong chờ dù ngày nghi tháng nghi, anh về chiến thắng nghi vinh nghi quang, đất nước mình bền vững đi lên. Đường xa nghi tương nghi vai, rộng mở nghi thanh thang dài, vững nghi vàng ta bước đi.